Công nghệ 4.0 đã phát triển vượt bậc và có thể hiện mục tiêu lên tường sau. Đó là do Tool Edit cấp cắt và sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm nha. Bạn quay lại cảnh ấn tay lên tường và quay màn hình ghi chú giống như mình. Và vào app CapCut để edit. Video ấn lên tường ở dòng thời gian chính và video ghi chú dùng lớp phủ cho xuống dưới. Bạn ấn vào nổi và nhấn chọn làm tối. Khi quay làm chậm rồi vào CapCut chỉnh tốc độ nhanh lên nha. Bạn cần canh chỉnh chữ theo tay bằng nhấn. Mình sẽ lấy số 2025 làm chuẩn. Khi tay bắt đầu nhấn là lúc số 2004 bước sang 2005. Mấy cái khác cũng làm tương tự, khi tay nhấn là lúc chữ sẽ hiện lên. Bạn cần tách chia nhỏ các đoạn ra. Đoạn trước khi chuyển đổi chữ thì chậm, khi chữ chuyển đổi thì cho nhanh lên. Like và sub ủng hộ mình nhé. Bạn vào bộ lọc, chọn phần tùy chỉnh. Chỉnh dựa theo cảm quan của bạn cũng được, hoặc có thể tham khảo của mình. Tăng độ sáng vì mình quay hơi tối, làm sắc nét để video rõ hơn, viền mờ dần để nội dung bên trong được nổi bật. Cảm ơn bạn đã xem. Nếu có thắc mắc gì về edit có thể comment, mình sẽ trả lời nhé.